Hello, xin chào nha. Đây là video làm nồi cho rider tổng thể từ A tới Z ha. Cái này là mình quay lên kép khúc đầu. Còn anh em nào mà muốn tham khảo chi tiết á, sử dụng cần lực như thế nào, làm như thế nào, chi tiết làm nồi thì anh em kéo cuối khúc cuối luôn nha. Khúc cuối thì mình có làm video chi tiết từ từ cho anh em coi. Còn cái này là lên kép. Anh em mà qua TT Racing làm nồi á thì tháo ra. Trên xe mà có bất kỳ một cái vấn đề gì á thì mình sẽ xử lý cho anh em. Nói chung á là tháo nồi ra thì hư gì làm đó thôi. Chứ như kiểu cặp đến nồi mà khuyết quá thì mình tháo ra mình xử lý cho anh em. Còn nếu mà cặp đến nồi mà còn ngon thì mình giữ lại thôi, lúc nào là vậy. Nước với nhớt thì tùy anh em thay thì mình thay, không thay thì mình giữ lại cho anh em, cái đó cũng bình thường ha. Tất cả xe làm nồi thì đều sử dụng cần lực, anh em yên tâm về cái vấn đề làm nồi. Sau khi mà làm nồi thì trả về cái trạng thái nguyên zin giống như xe trong hãng mới ra cho anh em luôn. Ok anh em. Thằng cáo hàng luôn đấy, với két nước nó về lấy cái nước thay két nước mới của nó xong ha. Lại là kho giao hàng cũ lão không. Đây này có video như là mua trắng của nó luôn, còn lấy thuốc mà